Con chó dù bị bán đi 3 lần, nó vẫn nhớ mùi tay của người chủ đầu tiên. Nó có thể bị trói, bị bỏ đói, bị đuổi khỏi nhà, nhưng nếu một ngày vô tình gặp lại chủ, nó vẫn cúi đầu quẫy đuôi, nhìn bạn bằng ánh mắt không một lời oán trách. Vì với nó, chủ chỉ có một. Dù không còn nhà, chỉ cần còn bạn, nó vẫn theo, như chiếc bóng chưa từng rời bước. Còn con người, khi nghèo, họ gọi bạn là ân nhân. Khi khốn khó, họ xem bạn như là cứu tinh. Nhưng chỉ cần đổi được một cái ghế cao hơn, một mối quan hệ có lợi hơn, họ sẵn sàng phủi sạch quá khứ, gạt bạn như chiếc áo cũ từng ấm nhưng không còn hợp mốt nữa.